Vụ động quỷ đội lốt ngân hàng ở thành phố Hồ Chí Minh, nguyên nhân hơn ngàn bị hại lặng tiếng. Theo Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, danh sách bị hại trong vụ án trải khắp 63 tỉnh, thành trên cả nước, trong đó 424 người đòi lại tiền. Ngày 27 tháng 2, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục xét xử sơ thẩm Nguyễn Hồng Thạch, 32 tuổi, Hoàng Anh Tuấn, 30 tuổi và Trần Danh Quân, 27 tuổi, cùng ngụ quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo nội dung vụ án, các bị cáo đã xây dựng nên động quỷ chuyên lừa đảo vay tiêu dùng khiến hàng nghìn nạn nhân sập bẫy. Chúng sử dụng thông tin cá nhân mua trên mạng, thuê hàng chục nhân viên giả danh nhân viên ngân hàng, tạo vỏ bọc chuyên nghiệp để đánh vào lòng tin của người có nhu cầu vay tiền. Cụ thể, từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2022, Thạch mua thông tin cá nhân của khoảng 5.000 người trên mạng. Sau đó cùng Tuấn và Quân thuê 80 nhân viên giả làm nhân viên TPBank. Nhóm này gọi điện thoại mời chào vay tiêu dùng với lãi suất 0% nhưng yêu cầu đóng phí bảo hiểm, qua đó chiếm đoạt tiền của bị hại. Công an quận Tân Phú, nơi Thạch mở trụ sở, đã trích xuất dữ liệu máy tính do Quân quản lý, cho thấy có 2.169 người đăng ký vay, trong đó 2.151 người đã nộp phí bảo hiểm. Thạch và Tuấn nhận gần 4,3 tỷ đồng từ bưu cục. Theo Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận Tân Phú đã thông báo rộng rãi về vụ án, đồng thời phối hợp với công an các địa phương xác minh danh tính bị hại. Đến nay, cơ quan điều tra mới xác định được 676 bị hại, lấy lời khai của 462 người với tổng số tiền bị chiếm đoạt hơn 1,1 tỷ đồng. Trong số này, 424 người đòi lại tiền. Tuy nhiên, luật sư bào chữa cho bị cáo cho rằng con số gần 4,3 tỷ đồng mà cơ quan chức năng cáo buộc các bị cáo đã chiếm đoạt là không thuyết phục. Lý do là nhiều bị hại không trình báo hoặc không yêu cầu hoàn trả tiền. Luật sư cũng lập luận rằng số tiền gần 4,3 tỷ đồng lưu trữ trong máy tính của các bị cáo không hoàn toàn là tiền lừa đảo mà bao gồm cả khoản thu nhập từ việc buôn bán online của Thạch. Theo lời khai của Thạch, địa điểm được xác định là nơi điều hành đường dây lừa đảo còn là nơi y kinh doanh thiết bị điện tử, điện thoại. Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phản bác, cho biết đã trực tiếp làm việc với bị cáo và yêu cầu chứng minh trong số tiền trên có nguồn thu từ việc bán hàng online, nhưng bị cáo không cung cấp được bằng chứng. Đồng thời, danh sách bị hại mà cơ quan công tố thu thập được trùng khớp với số tiền hơn 4 tỷ đồng là cơ sở để buộc tội bị cáo. Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh danh sách này ghi rõ số tiền bị chiếm đoạt, tỉnh thành nơi bị hại cư trú, bao gồm 63 tỉnh, thành phố nhưng do không xác định được địa chỉ cụ thể nên không thể triệu tập đầy đủ. Kết thúc phần xét hỏi, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh trình bày quan điểm luận tội. Theo kiểm sát viên, nhân viên do Thạch thuê không biết rõ mối quan hệ giữa Thạch và ngân hàng TPBank, cũng như không xác định được liệu công ty có thực sự cho khách hàng vay tiền hay không. Do đó, không đủ căn cứ để truy cứu trách nhiệm hình sự đối với những nhân viên này. Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với Nguyễn Hồng Thạch từ 12 đến 14 năm tù, Hoàng Anh Tuấn và Trần Danh Quân từ 8 đến 10 năm tù. Về trách nhiệm dân sự, đề nghị hội đồng xét xử buộc các bị cáo liên đới bồi thường cho những bị hại có yêu cầu theo quy định của pháp luật. Hội đồng xét xử đang nghị án.